Anh là một người cha đã ngoài 40, anh biết rõ mình nóng tính, anh biết từ thuở nhỏ khi chứng kiến bố mẹ cãi nhau, anh đã hứa với lòng sẽ không bao giờ để con cái mình phải sợ hãi như vậy. Anh biết mình dễ tổn thương khi vợ nói một câu vô tình giống hệt giọng bà nội ngày xưa. Anh biết con trai anh 15 tuổi đang tuổi nổi loạn và anh biết chính xác những câu nói nào sẽ khiến cậu bé câm nín hoặc bùng nổ. Anh biết hết nhưng chuyện vẫn lặp lại. Tối hôm ấy như bao tối khác, anh về nhà mệt mỏi sau ngày dài làm việc, vừa mở cửa đã thấy con trai ngồi chơi game, tai nghe to đùng, cơm nguội ngắt trên bàn. Vợ anh đang lau nhà, mặt mệt mỏi, cơn giận quen thuộc dâng lên ngay tức khắc. Con làm cái quái gì vậy? Học hành đâu rồi? Chỉ biết chơi suốt ngày. Giọng anh vang lên to hơn anh tưởng. Con trai giật mình, bỏ tai nghe xuống, mắt đỏ hoe. Vợ anh thở dài, em bảo nó học rồi mà. Anh về muộn quá, chỉ một câu ấy thôi, nhưng nó chạm đúng vết thương cũ trong anh. Cảm giác bị trách móc, bị coi thường trách nhiệm của một người chồng, người cha. Anh nổi giận thật sự, những lời nặng nề tuôn ra như dòng sông đã vỡ đê. Con trai chạy vào phòng khóc, vợ anh lặng lẽ đi vào bếp, còn anh ngồi một mình ngoài phòng khách, tim đập thình thịch. 10 phút sau anh mới tỉnh. Lúc này anh mới nhận ra mình vừa làm chính điều mà anh ghét nhất ở bố mình ngày xưa. Anh biết mình nóng tính, anh biết con trai đang khó khăn với tuổi dậy thì, anh biết vợ anh cũng mệt mỏi không kém, nhưng anh vẫn để con người cũ lao ra trước, hét lên, đổ lỗi, rồi mới xuất hiện sau đó để biện minh. Tao giận vì lo cho con mà. Đêm ấy anh nằm thao thức, anh nhớ lại bao lần tương tự, bao lần anh biết nhưng vẫn phản ứng, bao lần anh chỉ tỉnh sau khi đã làm tổn thương những người anh yêu thương nhất. Sáng hôm sau, khi con trai lặng lẽ ra bàn ăn, anh không vội nói gì. Anh nhìn con, thật sự nhìn. Anh thấy đôi vai hơi run của cậu bé, thấy ánh mắt né tránh, thấy nỗi sợ hãi và tổn thương mà chính anh đã gây ra. Và anh cũng thấy trong lòng mình một cơn giận đang nhen nhóm vì con lại cúi đầu im lặng. Lần này anh không để nó bùng nổ. Anh hít một hơi sâu, giữa kích thích cảnh con im lặng và phản ứng cũ, la mắng. Anh nhận ra có một khoảng trống rất nhỏ. Khoảng trống ấy đủ để anh nhìn thấy con người cũ của mình đang muốn lao ra. Anh nhìn thấy nỗi sợ của chính mình, sợ con hư, sợ mình là người cha thất bại, sợ lặp lại vết xe đổ của thế hệ trước. Và anh chọn khác đi. Con ơi, giọng anh khẽ run, bố xin lỗi vì tối qua bố không nên la con như vậy. Con trai ngẩng lên, ngạc nhiên. Vợ anh đứng ở cửa bếp, mắt đỏ hoe nhưng nở nụ cười nhẹ. Lần đầu tiên sau rất nhiều năm, anh cảm nhận được sự có mặt thực sự của mình trong gia đình. Không phải con người cũ điều khiển, mà là anh, người cha đang cố gắng tỉnh thức. Từ đó, anh bắt đầu thực hành. Mỗi khi cơn giận sắp trào, anh dừng lại một giây, nhìn thấy nó, nhìn thấy nỗi đau cũ đang muốn lên tiếng thay anh. Và trong khoảng trống ấy, anh chọn nói từ trái tim. Không phải anh không còn nóng tính nữa, nhưng anh đã biết nhìn thấy mình. Trước khi cơn giận nuốt chửng anh đã biết rằng biết mình chỉ là kiến thức, còn nhìn thấy mình là sự thức tỉnh. Và chính sự thức tỉnh ấy, từng khoảnh khắc một, đang chữa lành gia đình anh. Con trai bắt đầu mở lòng hơn, vợ anh mỉm cười nhiều hơn. Còn anh, dù vẫn còn vấp ngã, nhưng anh không còn là người cha chỉ biết hối hận sau mỗi lần bùng nổ. Anh đang học cách có mặt, thật sự có mặt cho những người anh yêu. Vì gia đình không chỉ cần một người biết rõ khuyết điểm của mình, gia đình cần một người đủ dũng cảm để nhìn thấy chính mình ngay trong khoảnh khắc khó khăn nhất và chọn trở thành phiên bản tốt đẹp hơn.